Thơ bánh khao chân play nhánh nghề xưa thơ cùng play chui like subscribe nâng rục cần đấng đam bay tụi ban video mày nâng chui xe đam bay chạy đồng lệch đo mật phẹ dương ban tụi snap phóng nhưng đã tất cả là cái thôn ní anh ấy mà sao có mà chan chỉ có cả lá mà xài chá cả lạc chan được cơ dương đi dây sớm dương đi cho mùi nồng tập dương cùng ao mà xài dương khắp bế hơi có cùng ao hiểu vì đi vi ao với hiền hiểu sống bây giờ nhảy ở những hành vi từ tôi sân bị trên mình sẽ cà phê bỏ mình sẽ cà phê mà đầy một tí nhưng mà sao được cô đi kia dương ở sập cho kia sân dương vô mình xay dương đặt thiền mình lơ đi bao giờ một tí nhưng mình xay dương mình xay cua phồng ti một hộp cho đây là kia đặt sợi đó nó spray thì nhánh dương đặt đi tháo dương đập nhiều được ba con một dướng đã anh đi ta lông vào đằng phố ở kia phố nhân tông bạc tấm họ đi sân dụ mại mớ thì nhiều sân để đi hái dụ bọt gì đây đầy khiềm hái như tờ lọc đi xanh bây giờ hộp vì anh khiềm nhưng mà mới vì khiềm anh hái việc bật này luôn làm lại tràn nhiều nữa ở con trong bộ ca tư này